Kế tiếp bài Theo ta. Theo lão rang dạo quanh đôi khúc, ta chỉ dùm cốt nhục nơi nào. Trên đường đừng nghĩ cảnh cao, gian nan cứ bước cực nào cứ theo. Còn chút nữa qua đèo vượt ngại, tạm dừng chân nghĩ lại rồi nhìn. Phải ông lão đã hy sinh, dắt diều bá tánh tận tình hồi hướng. Không quản ngại gió sương mưa tạt, không ngó nhìn đài cát của đời, dắt người về đến thành thơi, là nơi bến Phật là đời tân dân. Người theo lão tròn ân tròn đức, dù đối đau khổ cực không màng. Thân tâm thanh tịnh bình an, lão dẫn cho tới ngôi làng Lạc Dương. Ráng tiến bước đoạn trường hơi khó, thề lòng mình gắn bó theo ngày. Hùm beo vào chụp không lai, dựng thần như đá sau ngày gia ân. Dẫn về nước tân dân cực lạc, tuyết sương rơi mang mát trời hồng. Đời ấy hết có bão giông, bây giờ còn chịu não nồng chút thôi. Về đất Phật làm tôi cho Phật, lời hứa ta không mất vẫn còn. Nhớ rằng giữ tấm lòng son, danh đề bản hộ tên còn sau đây. Theo lão cũng như thầy dẫn tớ, đúng làm người đảm chớ lạc vòng. Đức thầy đức cậu đức ông, cả bà cô dấn dài công quân tàn. Theo lão đi bước sang thế giới, về tân dân sống với người lành, không còn phàm tục nại sanh. Ta nào có nói quẹo quanh đo lường, tu khổ hành canh trường thao thức, tìm từng câu có đức mở lời. Nói năng tròn nghĩa vẹn nơi, không phải như đời một mạc là nay. Mau theo ta gái trai cho gấp, dù gian nan gió tấp mưa đùa.
Trên đường không luận hơn thua, đường ngài cứ bước bán mua được nào. Theo ông lão nghẹn ngào thay quá, ông lão ơi dần đã người về. Về đâu cứ mãi lê thê, dừng lại đừng hỏi nặng nề nghiệp xưa. Tỉnh giấc ngủ ban trưa bừng dậy, thấy cảnh tiên rồi thấy non bồng. Sau này thầy tổ thượng công, đạo chỉ nâu sòng chánh thật hiền ngoan. Lão kể lại rồi toan thoát kiếp, mau về xem cho kịp hỏi trời. Công danh hưởng đạt người ơi, hiền còn giữ mất thật lời xưa nay. Đừng ngu muội cuồng say mất kiếp, theo lão đi thì kịp về nhà. Kìa kìa sương tiết mù xa, dần trăng vừa mọc sáng lòa trong trong. Ngài thế giới đại đồng là đó, sao nguyệt tinh sáng tỏ khắp trời. Vì sao người chiếu khắp nơi, mai mốt đổi dời ráng sống mà coi. Nam chi giống nồi lửa rặt, gái tiết trinh nữ tặc tiêu hồn. Tạ miền đất Phật quê thôn, thượng quân đâu có ma hồn như nay. Lão chịu khó đắng cay dắt dần, kiều bở dần tinh tấn đừng mờ. Trời thanh đất lọc không dơ, mau mau tiến bước qua bờ theo ta. Đời thượng quan đậm đà tha thiết, đủ đức ân trung liệt đại hùng. Thái hòa dân tộc sống chung, chừng đó tiêu hết dữ hung không còn. Ráng học đạo cho tròn chánh quả, tu cực thân đạo quả thành liền. Dù cho nhà lá mái hiên, tu đi dứt nghiệp quan khiên không còn.
nghèo xác thể lòng son toan đượm, giàu dữ hung như nộm như hình. Tâm lòng nào có minh minh, chắc rằng bị đọa bùng sinh vùi chôn. Lão đã biết hoàng hôn gần sụp, nay mai đây kết thúc lập đời. Không sao trời lửa khắp nơi, hiền còn sống sót thảnh thơi vô cùng. Theo ông lão điên khùng là phải, tầm thầy không bạc đại vô nhân. Kính tâm lý đạo muôn phần, ngày nay chìm đắm biển trần quá lâu. Ta không mặc sòng nâu đầu cao, tâm dình tâm chữ giáo vẫn còn. Mực mài đạm khắc như son, từ khi rời bỏ núi non lâm phàm. Lãnh phận sự nhà Nam cứu giúp, đời nay mai kết thúc tiêu điều. Phật trời trừng phạt ma yêu, lão đây dài dạng réo kêu dân tình. Nay đến luật thiên đình phán xử, hỏi mọi người gìn giữ sự gì. Tâm xào bạch sắc nghĩ suy, xét đời chẳng có được gì đưa ra. Đạo đức mất tâm đà bề bộn, lành những điều nguy khốn hằng ngày. Chừng nào gió lặng mưa bay, trôi lùa tan mất là ngày vinh quy. Giờ quá khổ xá chi vàng ngọc, công lão ông trằn trọc đêm ngày. Trời trên định diệt cho ai, thật là đại tội ngày mai dậy đầy. Tâm cuồng quẩn bùng lầy đêm chưa, đời hạ quân nhiều bữa khóc ròng. Thảm thương đất nước non sông, người trung thì ít dài công với trời. Như thế đó ra rời tư mình, ta cho hai biến cảnh đổi rồi. Nghe ta song sót đằng coi, nhìn người hung dữ ta ôi hiền lành. Giữ tâm tánh đừng sanh phàm tục, ngồi tình thương cốt nhục đừng rời. Trời thanh lọc có ranh nơi, cứ tu đừng sợ đổi dời phong ba.
lo thiền tu tại gia chu đáo. Nếu nghèo nàn tần tảo hằng ngày, mong sao có hộp cơm nhai, đặng mà niệm Phật Như Lai đại lòng. Đừng suy nghĩ tưởng trong mong quyền hoặc, bị lạc đường ma dắt nhập đoàn. Tu còn thấp kém tính toán, ma chờ quỷ bao không còn được đâu. Đừng suy nghĩ dại dầu khổ sở, hàng phục đi có nhớ ngày nào. Cứ lo niệm Phật cho mau, Di Đà lục tự dồi trao. Nếu nghe ta sống dây rồi thấy, bỏ xa đi cảnh quấy đừng nhìn. Hai là tà mị ma tinh, nỗi nặng trên lệch linh đinh giữa dời. Nếu theo Phật giảng lời chung thủy, theo lão về lão chỉ rõ ràng. Chiều buồn ngồi tịnh trên khoang, mưa gào gió táp sang ngang chiếc thuyền. Lão đâu có đòi tiền đôi của, mang đến đây gạo lúa đầy nhà. Đòi người dội bước theo ta, về nơi đất Phật đậm đà bình an. Rời đóng điện rừng tàn sơn báo, trên bão đi phải dạo khúc quanh. Cõi ai giữ rồi ai lành, trở về báo lại lộc thanh do trời. Nhớ thuở xưa người ơi ta có, màn thi thơ sáng tỏ bút văn. Phải chi ba tánh thường hằng, thì giờ đâu gặp khó khăn như ngày. Mực vẫn đậm để phai rất uổng, câu văn thơ là ruộng ngọc ngà. Mê đời ba tánh bỏ qua, làm cho ông lão quá già không yên. Nam mô A Di Đà Phật, Nam mô Bửu Sơn Kỳ Hương Phật. Học Phật tu nhân. Nam mô A Di Đà Phật. Vô danh xin kính đến cùng tất cả các Phật xa gần có đạo tâm đang học Phật tu nhân. Ta muốn nhắc lại cuộc đời của lão ông ngày trước vì công khuyên nhủ bá tánh, không quản thân già sương gió, đã trở về cõi tịnh rồi mà còn thương xót chúng sanh
Trong buổi hạ quân, Tái Thế trở lại mượn sắc trần, khuyên giảng khắp nơi. Báo cho biết bộ máy tuần hoàn thay đổi, mong sao đem thi thơ văn phú rải khắp năm châu. Vậy mà bá tánh còn nghi ngờ thực giả. Ôi, rất là đau khổ cho các đấng đại từ bi. Nay sắp kết thúc muôn tàn, vô danh cầu xin tha thiết, thúc báo, người mau mau tu tâm sửa tánh. Đừng dậm chân trên lối cũ đường xưa tội lỗi. Nếu còn chần chờ không sám hối, chắc phải bị luật trời trừng trị tiêu diệt. Xin kính thưa, trong lời lẽ hôm nay, Thầy nhắc nhở, tần số nào cao, thấp, mất còn. Người tu phải nhẫn nhịn, bình an chấp nhận tất cả những phủ phàng trấn áp, đe dọa, uy hiếp, ghét thù, không sao cả, bình sinh đón nhận. Giảm bớt dục vọng, tâm bình yên phẳng lặng, giam mình tốt hơn là buông thả. Đừng oán trách người, tất cả đến với mình là do chính mình gieo, chính mình phải chịu trách nhiệm. Mình muốn và làm gì thì có nấy. Chính mình phóng thích mình, hay chính mình trói buộc mình. Mình phủ phàng tình thương thiệt của các đấng thiêng liêng, và lượm lặt tình thương giả dối vụng dại, vậy mà cho đó là thật sao? Hôm nay, Thầy kết tập thành bài văn tự, rồi tạm chia tay. Mọi người đều có sách vở, văn, thơ, phú. Hãy ráng thường xuyên lật ra xem. Hãy cố gắng gìn giữ hơi thở, tập trung tư tưởng để biết những gì xấu xa hay tốt đẹp trong mình. Đó là lời nói cuối cùng Thầy muốn nhắn nhủ đạo hữu. Ai còn, ai mất? Ai còn mất răng nghe cho rõ, Thầy chỉ cho sau đó cứ nhìn. Nếu người xem tròn đức tin, trao thân gửi phần minh minh sáng ngời. Người cao cả hiền thời sống sót, trời mến thương nhỏ giọt được tồn. Bây giờ giá dài không khôn, phượng thờ trời đất tông môn tổ đường. Người còn sống không thường cao cả, tuy nghèo nàn quy giá dường nào. Trải qua lần đần lao đao, tâm lòng an phận khổ đau chẳng màng. Ai còn sống không than không thở, tâm luôn luôn
nhắc nhở hằng ngày. Sắc son dự vàng không phai, trải qua trăm sự đắng cay khốn cùng. Còn tồn tại đại hùng đại lực, giúp giống nồi chung sức hiền lành. Tâm lòng nào có nại sanh, đó là giống thiện trời dành từ lâu. Người còn sống hiểu câu luân lý, sống bằng tâm bằng lý ngọc ngà. Lòng từ quảng đại bao la, trao thân gửi phận cứu mà chúng sanh. Nếu còn sống trai lành gái tu, không đua chen hưởng thụ của đời, an tâm thân phận thảnh thơi, thảo ngại cha mẹ mở lời ngoan ngoan. Ai còn sống giàu sang đức phước, cảnh khổ đau chẳng khước chẳng từ, nhẫn hòa trong chuyện ác ngơ, mới là trong sáng hạng người thượng quân. Không nghe tiếng quyển đờn say quay, nói một lời không dễ không dùng. Đời nay nói chuyện lung tung, như cây tàn mục ngày cùng héo khô. Nếu còn sống được vô thánh đức, tâm hiện ngay đại lực đại hùng, sang bằng thế giới sống chung, thương yêu quý kính phục tùng dưới trên. Tròn ân nghĩa không quên một khắc, người thiệt ngay bịa đặt không còn. Tâm lòng đỏ rực như son, người ấy xứng đáng tên còn sao luôn. Còn các bậc công phu tu niệm, tâm từ bi kính liệm trong lòng, đáp đền cha mẹ tổ tông, xuất thân hành đạo dài công tu trì. Theo Phật pháp xá dị diệt thế, khổ gian nan kinh kệ nâu sòng. Tu hành chánh bảo khỏi vong, Quan Âm thị hiện thinh không hổ trì.
Tu cho thật được thì sống sót, lòng từ bi dịu ngọt cho mềm. Phàm đời phải giảm chớ thêm, dạy mang chuỗi hột lên thềm Phật Dương. Đầu đội nắng gió sương bao phủ, không quản thân chăm chú tu trì. Sớm chiều học hạnh từ bi, lập đời Phật lửa còn thì nguyên thân. Thầy là đạo sĩ bần chỉ rõ, đời thượng quân gần có nghe người. Ác gian nào được vui tươi, như cây chưa héo như người khô khan. Luận hai lẽ ráng bàn ráng thảo, chết những người sốc xảo côn đồn. Hiền lành đạo đức không tô, mãi lo tranh chấp trầm trồ diệt gian. Thân người đó thú lang trong già, mũi tên hoài phóng xạ tan hồn. Có nào nhìn được quê thôn, tại vì lớp của thú chồn mới lên. Gặp việc khó rỉ rên chi xiết, giữ ác hùng nào biết kiên nhường. Trời trừng tan nát như xương, sau này chết thảm phơi xương giữa dài. Trời thanh lọc tại đời không biết, mãi càng khôn hoài xiết nào ngừng. Tâm cuồng trí quận đem dưng, lửa thiền thiêu đốt không ngừng cháy tiêu. Lòng tha thiết réo kêu bi thảm, cảnh bao la gió thảm đất sầu. Nào ai có biết tường đâu, tưởng ta nói gạt dân hầu làm chi. Lời nói thiệt khinh khi không kinh, quỷ ma tình đều dính tay cầm. Ru hồn mê mùi nơi tâm, còn thầy nói thiệt nghĩ nhầm nghĩ sai. Thương bá tánh trần ai hổ thẹn, ngài thượng quân không dèn làm người. Tới giờ trời phạt nghe ngươi,
căn nào quả nấy từ từ rồi xem. Ta cho biết đừng thèm dãi nữa, muốn bình yên cửa cửa Bồ Đề. Tu hành an phần gia thế, sáng tìm sinh sống chiều về công phu. Thầy chưa được ngao du gì bởi, đầy tới đầy thế giới nhộn nhằn. Biết bao nhiêu kẻ lầm than, thương đời rơi lệ canh tàn chưa ngân. Ai còn sót bảo đừng suy nghĩ, giảm mau đi đừng phí của tiền. Sau này bị đọa liên miên, an tâm gửi phần hoàng thiên chân lòng. Ngồi nhắc lại lão ông rơi lệ, râu bạc dài kinh kệ còn truyền. Tại sao không để ông yên, vì bởi trần thế đạo điên loạn cuồng. Thấy đất thảm trời buồn không sợ, trả bao dây không sợ hỡi trần. Chê ta còn nói dần lẫn, nói hoài nói mãi người dân chê cười. Bạc khó sanh vàng mười bớ chung, ta nào đâu hưởng dụng của phàm. Thương trần lãnh phần khổ cam, đôi lời của lão luận đàm lưỡng phân. Ai được sống tân dân mới quy, ai thác hoàng nhìn kỹ mới tường. Cuối cùng cố gắng thiện lương, từ đời sang đạo chỉ lường phút giây. Thầy tạm bút đêm dài mệt mỏi, ráng gượng lên kêu gọi nguồn cùng. Trần gian giảm bớt dữ hung, coi chừng nạn ách trùng trùng bao giây. Ta dặn rõ giờ này đôi tiếng, đặng ngày đêm trao luyện thân già.
lo người quên mất thân ta. Cuối sinh trời Phật hải hà thứ dân. Nam mô A Di Đà Phật. Kế tiếp bài Nếu còn hơi thở. Không kịp nữa nếu ta còn biết, đừng trách trời tiêu diệt loài người. Trần gian gieo tạo ác ngư, phước thì không có tội mười phải mang. Còn hơi thở tính toán cho gấp, để màn đen khép sụp lại rồi. Như mình nhắm mắt khiếp môi, đâu còn than thở ai ơi lời gì. Mau gấp rút xét suy cho kỳ, kẻ ác hùng bị vướng lưới trời. Phủ bao khắp cả mọi nơi, thử coi hung ác chạy thời nơi đâu. Đất gần thảm trời sầu đôi khúc, người hiền ngoan giây phút được tồn. Trời chiều bao phủ hoàng hôn, không ai lo nghĩ linh hồn ở đâu. Tạo mất đức trời thâu một phút, phải chi tu chui đục bóng đàn. Bụi trần lấp phải cách xa, không ai tưởng nhớ người mà bỏ thân. Được hồi nào hưởng ân hồi đó, sao tột cùng biết rõ muộn màng. Con trời đừng có dọc ngang, mãi thiện thay đổi tuần hoàn nào tha. Đừng có nghĩ gần xa không sợ, đất gần kề trời tựa kế mình. Bớ này các bậc ân sinh, nếu ta còn biết tự tin sao tồn. Còn hơi thở ai khôn mau khéo, tâm dồi trao ắt kẻo trễ đời. Muôn trùng tai nạn người ơi, tới đây tấp nập đổi dời phong ba. Thuyền thầy tổ lướt qua tiếp đón, không trông mong hưởng trọn lộc người.
Quyền từ trở nặng phước dư, mừng vui biết mấy đại từ hân hoan. Hết còn thở còn than ai nữa, thầy kêu lên nhiều bữa lắm lời. Bực mình chúng mãi mê chơi, ta khuyên tu tình giữ lời nghiêm ngôn. Tâm trong sạch là tồn chí cả, ráng siêng năng đạo quả mới thành. Không màng đến chuyện thanh danh, cơm no áo mặc được lành lo tu. Chút lát nữa mịt mù không thấy, xưa ta cho cây gậy không cầm. Trễ rồi thức tỉnh hồi tâm, người ơi không kịp đừng tầm nào ra. Dình hơi thở của ta từng phút, đưa tâm linh chui đục bóng từ. Buổi này sao mai về ngươi, mãi thiên quay đổ từ từ rồi coi. Thương những bậc lên dôi xuống dình, dần những người bệnh rình của tài. Tham lam độc ác nào phai, sao không tỉnh dậy ngày nay kia càng. Còn sống sót lụa là ưa thích, thầy ngồi khuyên đặng dịch không tường. Tới đây trời phạt bất lương, tự mình xô ngã giữa đường khó truy. Khó cầu Phật tại vì bội Phật, đừng cầu trời mang tội với trời. Tại mình gây loạn khắp nơi, quên đi các đấng mở lời khuyên lớn. Càng tấp nập bồi hồi gấp bồi, tâm con người sống dội gió đùa. Chao mài nhướng mắt hơn thua, đụng đâu nghe đó a vua lắm lời. Người ấy thật đổi dời là chết, sống để chi mê mệt gây phiền. Giữ hung di tợ trâu điên, đụng đâu chém đó không kiêng ai giờ.
nay rõ mặt đừng ngờ nghi nữa. Buông bỏ đi ngồi tựa một mình, đặng nuôi dưỡng lại tâm linh. Chỉ có hơi thở tựa mình mà thôi. Trời trừng phạt sao ngồi ủ rũ, mọi chúng sanh lãnh đủ nhiều phần. Lớp thì mất của còn thân, lớp đau lớp đổi trăm phần rên la. Lớp bị thú xé ra muôn mảnh, tội muôn phần phải lãnh khó lường. Lớp thì bị kẻ bất lương xùm nhau rình rập chặn đường giết luôn. Lớp thất bại điên cuồng không biết, kể từ đây náo nhiệt khắp miền. Đôi đau còn lại khùng điên, đã nghèo mang bệnh liền liền không khuấy. Lớp thương tích dậy đầy vết sẹo, trả quả căng không khéo vướng nhầm. Đau thương khi nói khi câm, tự nhiên biến đổi không nhầm không sai. Phật đã dạy ngày nay mới rõ, được hiểu thông cây cỏ sắp tàn. Làm người điêu đứng hoang mang, tới rồi trừng phạt đổi màng nào sai. Nằm trên sỏi trong gai không biết, còn cách xa biển biệt nào tường. Nói nhiều chúng lại không thương, tới đây câm lặng nhiều đường éo le. Nhà ta sợ lo e trong lòng, không thấy người cửa cổng rủi tàn. Ngày xưa đường phố dọc ngang, tới đây vắng lặng như màn đêm khuya. Đi không biết đường về mới lạc, trả quả căng đắt giá nghe người. Lời thầy nói chớ về ngươi, nếu còn hơi thở xin người hiền ngoan. Tu không kịp sửa sang còn kịp, sám hối màu có dịp thầy kề. Bao năm trần hạ lê thê, chửi mày rủa gió nặng nề quá đi.
kêu trời sập trời thì cung nhân. Gần ngày rồi cầu khẩn việc gì, tự tâm suy xét mau đi, còn có cơ hội mau thì hy sinh. Bỏ mê huyễn sự kinh hằng một, tâm thanh cao là tột loài người. Lúc nào cũng để phước dư, trời tha sống sót loài người cao siêu. Ráng nghe thầy sớm chiều hiu hắt, trễ lắm rồi tu tắc được còn. Xa lìa vật chất món ngon, trao thân gửi phận làm con hiền lành. Hơi thở ra vô nghĩ là bên, tại người mê mùi lại đạm quên. Một phút đây rồi ta sẽ tắt, hơi thở không còn khó rỉ rên. Ráng thở cho dài để xăm soi, người tu chịu cực khó để ngồi. Ta nhờ hơi thở ta hiểu biết, chỉ đường dẫn nẻo để xăm soi. Thở nhẹ ra vô cho thông thường, đừng buồn đừng chán cũng đừng thương. Bình tâm dưỡng tánh ta cứ thở, vui vẻ mặt mày lưỡi hít sương. Thầy nói lời này quá dùng về, nói rõ đôi lời bút chuẩn phê. Nếu ai che chắn sao rồi biết, tội nghiệp thân ta chớ nhung trề. Kết thúc cuộc đời rất là mau, trở tay không kịp biết làm sao. Hằng hà xa số người tội lỗi, chắc phải điêu linh khổ khóc gào. Xác thịt của ta có ra gì, trên đời ngang dọc để làm chi. Chỉ có phút giây rồi tan rã, đua chen lấn áp lại sanh bì. Giàu nghèo đến lúc phải bỏ thôi, bỏ ở giữa sông hay trên đồi.
xác thân nằm đó như củi mục. Hiểu gấp đi người, chớ trễ thôi. Lớn tiếng lắm lời để làm chi, chửi cha mắng mẹ rất vô nghị. Không nghĩ quả căn sau này trả, đủ cảnh hành hình ra thay thế. Ta nói tới đây và thêm sầu, chỉ còn vắn tắt gợi ít câu. Ngày nay kết thúc màn rồi đó, ta vẫn còn đây bỏ đi đâu. Tai nghe khắp cả xa gần, thôn quê thành thị phú bần gian gian, nào đâu có biết cơ hàng. Cứ nhìn trước mặt luận bàn mà thôi. Tới đây trời vũ sổ rồi, kiểu này bá tánh tình rồi hay chưa? Nhìn xem mấy đổ sông thưa, ta còn một chút ban trưa lui đòn. Lời giảng dân lời dạy trò, ngày nay đời mạc biển gò lung lay. Thầy nói trước sự đắng cay, trải qua mấy lượt nào ai giật mình. Bây giờ tới sự hết lý kinh, tới đây thảm họa thình lình nghe dân. Đừng trông chờ đợi xa gần, hồn phơ phương phách lần lần tiêu tan. Đất điền thành lỗ thành hang, chinh nghiêng nhiều sự dở dang nhiều đời. Đừng trong tình dậy xem chơi, ai chê còn sống xem lời của ta. Bây giờ màn lớp chối loạn, mờ mờ ảo ảo biết mà ra sao. Từ đây giảng khúc đường nào, quanh co hốc hẻm trốn đâu khỏi trời. Ngồi buồn nôi chút mà chơi, nếu ai còn biết kịp thời hối tâm. Danh ta là đạo sĩ bần, cầu cho bá tánh xa gần đổi thay.
Nam Mô A Di Đà Phật. Kế tiếp bài Lô Tô đổi. Bàng hoàng lo sợ như tờ rét rung, bóng bày chập trùng phàm dân chưa rõ. Ai ơi rất khó mới được làm người, không tập nhân từ phước dư sao hưởng. Làm người sung sướng để dương tội chi, ta nói thời kỳ không ai hiểu biết. Địa cầu quay xiết đặng có thuần dương, đổi nẻo đổi đường đổi cường đổi nghịch, đổi nhiều không ít xê dịch mãi thiên. Cứ nói ta điên, nói hoài nói mãi, không nghe còn cài bẻ gãi bút thần. Trời đã cầm cân công bằng chánh lý, người không hoan hỷ tội chung quá nhiều. Phật thầy thương yêu réo kêu lời chót, thật là đau xót lắm cảnh gian nan. Đổi lớp đổi màn đổi sông đổi biển, đổi kèn đổi quyền hết có rình rang. Đổi xóm đổi làng đổi gian đổi giờ, đổi thôi quá nợ đặng nhớ cội nguồn. Đổi vui đổi buồn đổi tuồng đổi hát, đổi cô đổi bác đổi chát đổi chua. Đổi tiết đổi mùa đổi thua hết rau, đổi trả quả bao tại chung đạm dày. Đổi đêm đổi ngày đổi hoài đổi tới, đổi trong thế giới lộn xộn lao sao. Đổi nhật đổi tàu đổi lào đổi thổ, đổi không có chỗ đổi khổ tràn lan. Đổi nước Nam Giang lệ tràn bi thảm, đổi màn u ám đổi tam chinh thần. Đổi qua kề gần lũ tận rủi hết, nó nằm nó chết tại gốc lâm dồ. Không biết xứ mô cùng vô đường ấy, rơi vào cạm bẫy nhìn thấy hải hùng. Mượn đường hiệp cùng sang qua rầm rộ, rõ y sách sổ thương đất cao miên. Mượn đường giao liên tầng qua như thác, lớp hò lớp hát binh tướng đủ đầy. Bị thua kỳ này Phật thầy trừng trị, tướng trời dùng trí thế kỳ gai go. Đánh nhau bị so lết bò tiêu hết, thấy ôi thêm mệt như ếch chết chùm. Cua bắt cả thùng đem một chảo, làm cho ông lão ngồi nghỉ được đâu. Nói dài nói dầu đôi câu xem đó, lời điên đừng bỏ sáng tỏ như trăng. Rất hỡi khó khăn trời trăng mây nước, Việt Nam đại phước còn được mấy phần. Còn lũ nước tần tiêu hao hết bài. Thơ bài nói thơ rồi lại làm thơ.
tặng cho ba tánh để thời sao xem. Đó lời dẫn từ ta đem, nếu ai biết rõ lật xem thế nào. Ta ẩn tấn, ta sang tàu, bây giờ về việc ai nào rõ không? Trải qua mấy khúc mấy sông, tà lớn quê cũ của ông rõ ràng. Hạ miền sớm thở chiều than, ta đâu có sợ cơ hàng thân ta. Phú thi dân tử đậm đà, gửi gần rồi lại gửi xa quá nhiều. Thương cho ma quái tà yêu, không coi đem dục đốt thiêu mấy phần. Chê người ăn nói dần lân, nói hoài nói mãi ai cần mà nghe. Hết thơ phú tới lý về, thương cho nhân loại sợ e ngày cùng. Tới đây nạn ách trùng trùng, bạc tiền tiêu hết như khùng như điên. Chế ta rồi mắc tội thiên, lãnh phần lâm miền biết nói sao đây. Đằng kia còn có một